萧炎欲取幼生体陨落心炎，却意外唤醒了火怒火莲，而这似乎仍无法跟法斗技并不完整。谁知沈云竟感应到先祖性命之危，赶到Hàn gia迎战风雷bảy阁. Lúc này, vừa nghe thấy cái tên Phí Thiên, Tu Viêm liền xoay người. Ngay sau đó, cầm huyền trọng xích trong tay, anh ấy liền bổ thẳng xuống đầu đối thủ. Trong khoảnh khắc va chạm, một vụ nổ ầm ầm bạo phát. Từ trong quán trọ, thân hình Tiêu Viêm cũng liền vọt đi. Thấy thế, Phí Thiên uống nốt chén trà trong tay, gằn giọng nói: "Tiểu gia hỏa, người chạy không thoát đâu." Dứt lời, hắn ta thân hình cũng phóng theo phía sau Tiêu Viêm. Không lâu sau, Tiêu Viêm đã xuất hiện ở tại một nơi khác, tốc độ là cực nhanh. Thế nhưng đang phi hành, bất chợt quay đầu nhìn lại, Tiêu Viêm thấy từ trong khe hở hư không, thân hình Phí Thiên như tia chớp đã mang theo thủ trảo chộp thẳng về phía người mình. Thấy vậy, Tiêu Viêm cũng ngay lập tức tránh né, thân hình với quỹ đạo quỷ dị liên tục đảo qua xung quanh, khiến thủ trảo của Phí Thiên hụt hết. Thế nhưng chỉ trong giây lát, lão ta đã tiếp cận được sát thân hình Tiêu Viêm. Trong tình thế cấp bách, thanh âm Thiên Hỏa Tôn giả gấp gáp nói: "Người mau chạy đi, ta tới ngăn hắn lại. Yên tâm, ta tự biết chừng mực." Dứt lời, đúng vào khoảnh khắc Phí Thiên thủ trảo gần chộp tới người Tiêu Viêm thì chiếc nhẫn trên tay anh ấy sáng lên. Ngay sau đó, thân hình của Thiên Hỏa Tôn giả cũng liền đi ra, một quyền hung hăng cùng Phí Thiên va chạm khiến một vụ nổ ầm ầm bạo phát, không gian nơi đây cũng liền xuất hiện những vết rách nóng cháy. Sau một đòn đó, hai người cũng liền lùi lại. Bất chợt, thanh âm Phí Thiên vang lên nói: "Lão vẫn chưa đủ khả năng bảo vệ tính mạng cho tiểu tử kia đâu." "Cái gì? Chỉ là một tên bát tinh đấu tông mà cũng dám ở trước mặt lão phu lớn tiếng. Ta muốn xem hôm nay ngươi có thể làm gì." Dứt lời, một bào một cam, hai đạo thân ảnh như tia chớp lao về phía đối phương, giao chiến cực kỳ quyết liệt. Giữa không trung, từng vụ nổ cứ thế ầm ầm bạo phát. Vừa đánh, thanh âm Phí Thiên vừa vang lên nói: "Bất luận ngươi có ngăn trở thế nào thì hắn cũng không thoát khỏi lòng bàn tay của ta đâu." Chuyển cảnh đến một nơi khác, bây giờ Tu Viêm thân hình đã chạy đi được một quãng đường rất xa. Vừa đi, anh ấy vừa lẩm bẩm nói: "Không đúng, lão gia hỏa này có thể xác định được vị trí của mình, trên người ta không có ấn ký của hắn, chỉ có một thứ." Dứt lời, Tu Viêm liền mang 4 quyển trục mà mình lấy được ra, sau đó anh ấy liền ném nó về 4 hướng khác nhau. Sau đó làm xong, Tu Viêm gằn giọng quát: "Lão Vương Bát Đản, mối thù hôm nay, ngày sau Tiêu Viêm ta tất sẽ hồi báo." Dứt lời, Tu Viêm định rời đi thì bất chợt, không gian đột nhiên bị xé rách. Thiên Hỏa Tôn giả có chút yếu ớt đi ra, vội vã nói: "Đi mau, tên kia không bao lâu nữa sẽ đuổi kịp chúng ta." Nghe vậy, Tiêu Viêm gật đầu, ngay lập tức thân hình mau chóng hướng về phía xa bay đi. Không lâu sau, từ trong khe hở không gian, thân ảnh Phí Thiên mới chậm rãi đi ra, sắc mặt vô cùng khó coi, hắn ta lẩm bẩm nói: "Bị phát hiện rồi sao? Tiểu tử này quả nhiên có thể buông được. Nếu ngươi nghĩ dùng chút tài mọn này có thể khiến ta buông tay, vậy thì ngươi quá xem thường bổn tọa rồi." Vừa dứt lời, thủ ấn của Phí Thiên liền động, sắc mặt trở nên nghiêm túc quát: "Tam Thiên Lôi Huyễn Thân, hiện!" Tiếng quát vừa dứt, một cỗ vô hình lực lượng đột nhiên từ trong cơ thể thẩm thấu ra ngoài. Ngay sau đó, một thân ảnh giống hắn y đúc từ từ hiện ra. Nhìn thân ảnh kia, Phí Thiên lẩm bẩm nói: "Đáng tiếc, ta vẫn chưa tu luyện tới cảnh giới cuối cùng, nếu không, người khó tìm được sống." Dứt lời, hắn nhìn phân thân quát: "Người đuổi theo tên tiểu tử kia, ta đi đoạt lại công pháp, chỉ cần giữ chân bọn chúng lại là được rồi." Nghe vậy, phân thân kia đáp lại nói: "Yên tâm." Dứt lời, nó cũng liền phóng đi. Cũng trong lúc đó, ở nơi xa, vừa di chuyển, ánh mắt Tiêu Viêm vừa liếc về phía sau, sau khi nhận thấy khí tức của Phí Thiên biến mất, mới lẩm bẩm nói: "Tên kia đuổi theo 4 quyển trục kia rồi, ở trên vật kia quả nhiên có lưu lại ấn ký." Dứt lời, Tiêu Viêm nhanh chóng hướng về phía xa bay đi. Thế nhưng bất chợt, từ trong hư không, thân ảnh Phí Thiên lại một lần nữa đi ra. Nhìn Tiêu Viêm, thân ảnh kia quát: "Lão phu nói rồi, ngươi trốn không thoát đâu. Xem ra ngươi không muốn lấy lại Tam Thiên Lôi Huyễn Thân nữa." Dứt lời, Tiêu Viêm nhìn chằm chằm vào người kia. Thế nhưng bất chợt, Thiên Hỏa Tôn giả truyền âm nói: "Tiêu Viêm, không đúng, khí tức của người này yếu hơn rất nhiều. Hắn có lẽ chỉ là phân thân của Phí Thiên. Thiên Hỏa tiền bối, mau, mục đích của phân thân này chỉ là giữ chân chúng ta thôi." Nghe vậy, từ trong nạp giới của Tiêu Viêm, Thiên Hỏa Tôn giả đã liền đi ra. Sau đó lại một lần nữa, quyền cước trên tay ông hung hăng va chạm cùng thân ảnh Phí Thiên. Nhất thời, mỗi khi hai người đánh vào, không gian lại một lần nữa xuất hiện những vết rách. Nhìn hai người hung hăng va chạm, Tiêu Viêm lặng yên quan sát rồi lẩm bẩm: "Phân thân này do linh hồn lực lượng ngưng động lại sao?" Nghĩ đến đây, Tiêu Viêm hiểu ra vấn đề, thanh âm điểm vang lên nói: "Diệu lão tiên sinh, mang lực lượng của ngài cho ta mượn, để ta ra tay đi." Nghe thế, Thiên Hỏa Tôn giả liền trở về bên trong nạp giới của Tiêu Viêm. Nhất thời, khi ông trở về, khí thế trên người Tiêu Viêm cũng bành trướng. Bàn tay đưa ra, vẫn là Tiêu Viêm lập tức xuất hiện, sau đó nắm chặt lại. Theo luồng ánh sáng kia bạo phát, từ dưới mặt đất, những con hỏa mãng khổng lồ cũng từ dưới đất trôi lên.
Lấy Tiêu Viêm làm trung tâm, mang theo năng lượng nóng cháy, nó lập tức phóng ra lao thẳng về phía Phí Thiên. Thấy vậy, lão gia hỏa kia gầm lên hét lớn. Ngay sau đó, hắn ta lập tức thi triển ra một lớp lá chắn màu bạc bao phủ mình ở bên trong. Tuy nhiên, chỉ trong tích tắc, lớp lá chắn kia rất nhanh đã bị hỏa mãng vây quanh và cắn xé. Cứ thế, nó cũng dần xuất hiện dấu hiệu rạn nứt. Lúc này, Phí Thiên nhăn nhó quát lớn nói: "Tiểu tử, ngươi trốn không thoát đâu." Nghe vậy, Tiêu Viêm cười nhếch miệng. Theo bàn tay anh ấy nắm lại, những con hỏa mãng kia cũng nổ tung, làm nơi đây bị bao phủ bởi một luồng hỏa diễm nóng cháy. Xung quanh, đất đá ầm ầm rơi xuống. Cứ thế, phân thân của Phí Thiên tan vỡ, những điểm sáng cũng chậm rãi phân tán ra xung quanh. Bàn tay giơ ra, Tiêu Viêm liền đỡ lấy những điểm sáng đang rơi xuống. Chuyển cảnh đến một nơi khác, cũng trong lúc đó, ở tại nơi xa, sau khi Phí Thiên cảm nhận được phân thân tan vỡ, hắn ta lạnh lùng quát: "Tiểu tử, lần sau gặp lại, ta nhất định sẽ lấy mạng ngươi." Dứt lời, kinh khí từ người hắn ta bạo nộ liền tỏa ra khắp xung quanh nơi này. Còn Tiêu Viêm, sau khi đỡ lấy những điểm sáng, đột nhiên những thứ này lại liên kết lại với nhau, tạo thành một luồng ánh sáng đi vào đại não. Nhất thời, theo những tin tức này truyền vào, mấy cái lôi đỉnh tự thể khó phá giải trong đại não của Tiêu Viêm cũng bạo xuất ra quang mang. Không lâu sau, khi hào quang yếu bớt đi, một bộ công pháp tu luyện đầy đủ liền chậm rãi hiện ra trước mặt Tiêu Viêm. Tỉnh táo lại, Tiêu Viêm khẽ cười nói: "Lão gia hỏa, đa tạ đã tặng đồ quý, phần nhân tình này ngày sau tất sẽ hồi báo." Dứt lời, thân hình vừa động, anh ấy liền hóa thành lưu quang, nhanh chóng biến mất ở cuối chân trời. Thời gian qua đi, Tiêu Viêm lúc này đã có mặt ở tại bên trong rừng rậm. Lấy tốc độ như tia chớp, anh ấy liên tục đảo qua đảo lại. Mỗi lần dậm chân, đám hung thú xung quanh đều bị chấn bay. Hiển nhiên, Tam Thiên Lôi Động lại một lần nữa có chút tiến bộ. Cuối cùng, từ trong đám hung thú, Tiêu Viêm đã chộp được vô tương quả. Sau đó, thân hình như tia chớp cấp tốc chạy đi. Thế nhưng vừa chạy đi thì từ phía xa, một con Thương Lam Vương dữ tợn đã lao tới, sau đó cất tiếng gầm thét về phía Tiêu Viêm. Sau đó, thanh âm nó vang lên nói: "Tiểu tử, để lại vô tương quả cho lão tử." Nghe thấy thanh âm này, Tiêu Viêm cười nhẹ nhìn về phía trước đáp: "Chẳng phải ngươi là vua ở đây sao? Cần gì phải vì vô tương quả mà đuổi bắt ta như thế? Ngươi có giao ra không? Bằng không, hôm nay ta sẽ lấy mạng ngươi." Dứt lời, nó lại một lần nữa lao về phía Tiêu Viêm công kích. Thấy thế, Tiêu Viêm lại cười, cước bộ vừa động, thân hình đã liền bắn đi như đạn pháo tránh né hết toàn bộ công kích của con hung thú kia. Chứng kiến công kích hụt hết, Thương Lam Vương gầm lên quát: "Tiểu tử, ngươi chỉ biết trốn thôi sao?" Dứt lời, nó liền gào lên lao về phía Tiêu Viêm. Thấy vậy, hai mắt nhắm chặt, thân ảnh Tiêu Viêm đột nhiên khựng lại. Sau đó, phân thân giống nhau y đúc cũng chậm rãi hiện ra. Thấy tàn ảnh xuất hiện, Tiêu Viêm cười thầm trong lòng nói: "Thành công rồi." Nghĩ đến đây, Tiêu Viêm đột nhiên dừng lại, nhìn con hung thú kia nói: "Xem ra, ngươi hiện tại đã giúp ta một lần, vậy thì ta sẽ để ngươi yên ổn làm đại vương ở đây." Dứt lời, hai cánh sau lưng Tiêu Viêm cũng liền xòe ra. Nhìn thấy đuôi cánh này, Thương Lam Vương giật mình nói: "Là Thiên Hoàng yêu xí, ngươi từ chỗ nào mà có được Thiên Hoàng yêu xí? Ngươi biết nó sao? Thiên Hoàng yêu xí này thuộc loại ma thú nào vậy? Ngươi, thậm chí ngay cả Thiên Yêu Hoàng cũng không biết ư? Ngươi đem những chuyện Thiên Yêu Hoàng mà ngươi biết được nói cho ta nghe đi. Tiểu tử, ngươi là cái gì mà dám dở giọng điệu đó nói với ta? Nếu ngươi đem vô tương quả đó giao ra cho ta, hôm nay ta sẽ tha mạng cho ngươi." Dứt lời, Thương Lam Vương lại một lần nữa lao lên. Thế nhưng đúng vào lúc đó, bàn tay Tiêu Viêm khẽ động, anh ấy đã liền đánh mạnh vào con Thương Lam Vương kia. Không những thế, anh ấy còn để Địa Yêu Khôi đi ra, đánh thật mạnh lên người con hung thú kia và nện cho nó một trận. Sau đó, thanh âm lạnh lùng quát: "Bây giờ, ngươi nói hay không nói?" Nghe vậy, con hung thú kia không giấu giếm, nó liền kể hết toàn bộ những gì nó biết về tộc Thiên Yêu Hoàng cho Tiêu Viêm nghe. Nghe xong, biết thông tin và sự mạnh mẽ của tộc Thiên Yêu Hoàng, Tiêu Viêm cũng phải giật mình. Nhìn con thú kia, anh ấy liền ném vô tương quả cho nó, sau đó quát: "Cầm đi, đây là thù lao của ngươi, chuyện này nhớ phải giữ bí mật." Thấy vậy, con hung thú kia cũng liền chụp lấy rồi nhanh chóng biến mất ở phía xa chân trời. Đến đây thì hết tập 97/5 Đấu Phá Thương Khung. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.